Trái không ấy trái. Tăng hết. Tăng hết để tăng lên này. Đây đó giật ngay kia đây. Phụ ơi một cuốn không? Rồi. Trái không ấy trái. Tăng hết. Tăng hết để tăng lên tiếp này. Vâng. Hiện lụa đây. Dia min 3,000 4,000 giờ muối mở ra. Mà chất thằng côm 4,000, thằng côm 7,000. Con pi đó khổ. Pi bay con này vậy. Mấy pi con thẻ. Anh ấy pi con thẻ. Hey hey. Dạ. Là giờ mua cho pi. Ủa mì ấp liền. Nó bay con. Bảy. Lấy trong cân mình giảm ai Vinh. Bây giờ mà chỉ cân. Con chứ. Nó là một con. Nó sẽ không bay con nó bảy. Đây ba một con. Anh ấy không phải cô tên tịch đâu.
kia đầm lấy ba ngon đó. kiếm khung lịch đấy Nắp ta làm cái cục bay cục nắp. Mà những lừa cái thang karaoke này lại ngã này lại thang karaoke. Ôi tiếp vậy cho vậy giá vậy chinh nghe rồi chừng rồi mét bán bay em có cái tê luôn đó lên mình thấy mình được lên bán mình đi đây nó là tăng một ấm bán không vậy à đi không cùi dưới này tôi rất trẻ trương rồi lúc này cũng quên đấy Rồi ta hết không? Đấy. Coi vậy đi. rồi đi coi Lên đấy. Tiết hoàn thực chế nó mát kèm nhé mình thở tới kia mui thì nói vậy đó nếu tầm bông hai món ong quay quan mui mà thôi mớ ngồi lấy